Ba, đấy rau cay nhà mình ba. Đây hết cả lái đây. À, sai nhà mình rồi. Nó có mấy miếng này mới rau cần kia là cà pháo. Vâng, cà pháo tím đấy hả? Ừ. Thế ba để cho con ít nhá. Ừ. Sao mai chiều lấy đây chụp mình đấy. Dạ. Ừ. Tài giả hết. Được cái này rồi. Đây, quả này bật bé. Quả nó to cắt của bé để lại. Đây này. Nhìn ra đây. Đấy cái quả chỗ nó cắm máy kìa, cái quả cái to cái. Cái này là cứ cắt ít, còn mai lại cắt. Cắt đằng nào thì cắt. Cắt đây độ chục cân nhỉ. Vâng. Đây cùi của con là còn 7.000. Đây ông ở nhà ông có tận bắn thì ông cứ sẵn máy bơm cái nước thì ông chĩa ra. Đấy, sang hướng bên nhiều quả to lắm. unknown color. Cắt lúc nào thì cắt và cứ thích cắt lúc nào cho cắt. Cứ trong ngày cắt nhiều.
Đấy, quả đấy cắt ra đấy. Vâng. Mấy 2 quả dưới, 3 quả này. Unknown caller. Dưới được không? Vâng. 3 quả. Ở ngoài nhìn nữa này. Đấy. Đấy. Nhiều điều này còn phải cái này bao nhiêu. Nói dòng tôi không dám dùng nhiều. Tôi không dám dùng nhiều. Anh ấy đầu anh sau lắm xéo này. Chưa thì cần đánh. Làm gì để người ta đánh anh? Chắc là nó trả thù mình.
thuốc rồi vậy. Bà mới điện thế nào? Vâng. Thế là nó không cho đổi. Nhà luật. Sếp nó có lần có lượt, Vâng. nó không giờ tay, sếp có lần. Thế là hôm giờ mày gặp mày bảo ba nữa ba bảo cái ra đấy tốt, nhưng mà đi bán xuống đấy thì lúc hết, ngồi lúc là nó tranh nhau luôn, có đứa nó đi. Tài nó lại cái giống này đi bán người ta cứ hỏi là thế bà lấy đâu giống ở tận bên nước ngoài mới mang về đây. Nhưng bà có con dâu đi nước ngoài mà. Thế à? Thế người ta bảo rất thế nào có gì đấy thì cứ giống này. Họ ở đây đầy người đấy. Thì rửa đi là nó thái là nó sao thôi. Rửa đi là thái. Thế cho nên là nó chỉ sợ nó lấy của to nó bà. Vì cái giống này nó đặc ruột. Ruột nó không có như. Đánh nhau hả? Nó lên lưng này. Cái này tí phải chép lại rồi, chép này đi xe nó rơi. Để nhanh để cho nó vào nó quay.
chuyên cả tím bao giờ vậy nhá. Bọt đi để con để em thấy tiền. Đây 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 đây. Cố gì lên tận cố của. Có hẳn nó ra đây đây. Xa vô cùng lớn đây với rất nhiều mặt hàng phong phú và đa dạng. Có 50.000 đồng bạc sản phẩm bao gồm như Ông bảo về ba này con vỏ này ăn. 10.000 đồng ba cái. Ta không gọt 10.000 đồng ba cái. Bông lược sốt viết 10.000 đồng ba cái. Chùi son rồi 10.000 đồng ba giàu như nó có sâu hết. Tôi lấy cái này giàu như tầng sâu. Đây. Đấy ra đây. Anh em kêu ra nó đi ăn đi. Để lên tin để làm gì nó có đi. Ô. Đất đất. Được bao bị bệnh. Cho cần đi. Không ai ăn. Mày có tiền. Để nó đạn chứ. 20.000 nhá. Tôi cũng 10.000 chứ. Được rồi. Thôi. Chưa có lâu thế. Chưa có là chưa có. Quả này là tươi nhá. 6 lạng 6.630 phải không? Ừ. Lấy kia cho cái quả này. Đây, cái gì? Nó vẫn là cà tí, còn nó lại ngắn. Cà này ngon quá. Nó giống đấy.
Phải nói tiền em 2.000 này. Rồi, anh nhé. Về nhé. Vâng, anh về nhé. Ừ. Ông này trước tổng giám đốc sao giờ nhìn tồi tàn ăn mặc nhìn chán thế nhỉ? Không mổ được ấy, chua về cá không này chua có ai đòi mổ thôi. Thế này bán mãi rồi trước bán mãi rồi. Cá biết đông thì nó cả cho cái củ nữa đi. Được. Tôm cả bồng sông đi chị. Chổi lông vết sườn vết tủ, bóc quá, thơm mũi chân, bằng cái đỉnh bắt
Chứ chị Hồng ấy thảm, chị Hồng mới có sang lên nhỉ. Hay là giờ mình đi mình báo công an rồi. Cái đường công an ở đâu nhỉ? À đúng rồi. Chị Hồng bảo là chồng chị là cảnh sát đấy. Chắc là mình nhờ chồng chị đấy, bà chị nhờ chồng chị đấy giúp mình. Thế sao mình nghĩ ra nhỉ? Mà cái nhà chị đấy đâu, không chỗ chị yêu sao rồi. Chắc chị cho chị sang chị lấy rau ấy. Mình ngồi đây mình đợi sang chắc chị có sang. Biết đâu chị sang. Để nhà chồng chị đấy có giúp được gì cho mình không? Chứ mình không thể như này mãi được. Mà mình cũng mang máng nhớ cái ngôi nhà trước mình đi qua đấy, mình nhà đấy quen thế. Đúng người đợi không cho chị có sang. Sơn à? Vâng. Chị, đây là ai? Anh là chồng của Hồng. À, anh là chồng. Hôm nay anh được nghỉ, anh chở chị sang đây để xem nhà cửa rau rán, xem tình hình em có thế nào đây. À, vâng. Chị vào đây ngồi. Tuấn đâu lâu rồi chả thấy về thì không biết là không có tin tức để không biết là hay là nó làm sao không biết là không biết thì nó ở đâu rồi bây giờ. Ghét nước này không biết là đi đâu ở đâu quá. Mình phải ốm rồi ra không tìm thấy con. Đi đâu vậy? Bác ơi! Bác ơi! Ơi! Bác làm sao đấy? Bác làm sao đấy? Bác ốm à? Bác đang ốm. Thế con thấy có tin tức gì của Tuấn chưa? Công an vừa điện cho cháu, cũng thấy điện cho cháu bảo là đi lên đồn công an luôn. Thấy rồi bác ạ. Có tin tức rồi à? Vâng. Thế bây giờ con đi lên đấy. Vâng, bây giờ cháu đi lên bảo qua bảo bác cái xong rồi cháu đi lên đấy luôn. Thế cho bác đi cùng đi. Thôi, bác ốm thì bác ở nhà xong rồi để cháu lên xem tình hình nào đã. Thế cho bác đi nữa. Thôi bác ốm bác cứ nghỉ ở nhà đi, để cháu đi lên mình được. Nhá. Thế có gì báo bác ngay nhé. Vâng. Đấy lên xem là để mà xem nó ở đâu thì để đi đón nó về. Vâng. Để cháu lên xem tình hình giờ như nào đã. Công an vừa bảo là điện thấy nhìn thấy anh Tuấn. Yeah. Vâng. Nếu mà thế thì may. Vâng. Cháu bác nghĩ mấy hôm nay bác nghĩ suốt đêm không ngủ được nên là phát ốm rồi ra. Vâng, cháu lo lắm bà ạ. Thế con đi lên đấy thì xem nữa mà có tin tức thì báo bác ngay nhé. Vâng, vâng. Bác phải lo. Thì bác cứ nằm nghỉ đi nhá, để cháu đi lên đây cái. Đưa con đi lên đấy, nếu mà có tin tức thì báo bác ngay nhé. Vâng. Để cháu đi lên đây cái.
Anh ngồi xuống. Em ơi, em ra xem tưới rau nhé, không sợ nó khô héo rau này. Anh ngồi nói chuyện với cậu Tuấn đi. Em sáng em vừa tưới rồi. Chị không phải em vừa sáng em vừa tưới rồi chị. Thế anh là công an hả? Anh là công an trên xã ở mình đây. Em khu vực này là cũng do anh quản lý đấy. Em cũng nghe chị Hồng kể, em cũng cảm ơn anh chị cho em đã thúc thời gian vừa qua ở đây. Không thì em chả biết đi đâu. Thế là em cũng về đây ở mấy hôm rồi hả? Vâng, em ở đây cả vài hôm đấy. Thì về cũng nói chuyện với anh đấy. Anh ơi, hôm nọ em từ hôm qua đến nay em cứ áy náy cái chuyện này. Hôm nọ em với chị Hồng đang ngồi tâm sự đây, nói chuyện với nhau ở đây, cũng như anh với em này. Thế xong rồi mẹ anh sang nhìn thấy em với chị Hồng như thế thì mẹ anh lại hiểu lầm là em với chị Hồng có quan hệ tình cảm với nhau. Thì không biết trong về chị Hồng có biến sao mà mẹ chị có mắng không? Thôi em yên tâm, chuyện đấy không sao. Anh về cũng nói với mẹ anh rồi. Cái chuyện này chỉ là hiểu lầm và chị cũng muốn giúp đỡ em khi gặp hoạn nạn thôi. Vâng. Cũng không sao. Thì bây giờ anh chị sang đây để thăm em để xem em có cần anh giúp đỡ gì không. Em đang định lên chỗ đồn công an để hỏi thăm xem đây là đâu, với lại xem họ có biết em không. Em thật anh là em giờ em không nhớ gì cả, không nhớ ngày xưa em là làm gì và như nào, gia đình em ở đâu anh. Thế em cũng rất muốn là lên công an trình báo để xem họ có thể giúp đỡ gì em không. May quá có anh ở đây thì anh xem em có gì giúp em ấy được không. Ở đây cái việc này anh sẽ cố gắng giúp em. Trước khi là em bị mất trí nhớ thì là em có nghĩ là mình bị làm sao, hay là mình đi từ đâu về đây? Em bây giờ em không nhớ gì ấy. Thôi em cứ ở đây. Hôm trước chị Hồng bảo em cũng, anh nghĩ em cũng rất là đáng thương. Bây giờ chưa biết về đâu thì em cứ ở đây trông nhà cửa rồi tưới rau cho anh. Dạ vâng. Anh hứa anh sẽ giúp em. Vâng. Cũng trên cơ quan anh rồi cũng trùng hợp là cũng có một vụ án là có người vợ báo là chồng bị mất tích. Anh không nghĩ có liên quan đến em không. Anh sẽ về xem lại cái hồ sơ. Thế à? Nếu có gì anh sẽ báo cho em nhé. Vâng, thì anh có gì xong có giúp em với nhé. Giúp em xem tìm lại gia đình em cái. Tìm lại, xong em không biết ngày xưa em như nào cả. Bây giờ em chả nhớ gì cả. Lúc em ngày xưa em như nào thì Thôi em không phải suy nghĩ, anh sẽ nhờ các đồng chí sẽ điều tra và tìm hiểu thêm các xã bên nữa. vâng, có gì em cảm ơn anh nhé. Vì anh với chị giúp đỡ em rồi để em tìm lại gia đình em, tìm lại ký ức của em này. Anh sẽ cố gắng. Vừa nãy em cũng ngồi đây em cũng suy nghĩ rồi, em cũng nghĩ là mình phải làm gì thì để mình lấy lại ký ức, chứ em như này mãi em cũng không chịu được anh. Em cũng vừa nghĩ đến bảo là định cho chị Hồng cho em gặp anh để anh giúp em. Anh nghĩ anh sẽ giúp em để em tìm lại gia đình. Bây giờ anh nghĩ là gia đình em sẽ rất là nhớ em và mong em. Vâng. Chắc chắn sẽ đi tìm em. Anh sẽ cố gắng để đẩy nhanh cái tiến độ tìm lại cho gia đình em để em sớm được về với gia đình. Vâng, em cảm ơn em. Cảm ơn chị nhé. Anh à? Cô Hoa rồi. Chị Hoa ơi, có một vài người dân đã báo cáo là có một người lạ mà dạo này cứ hay nhặt ve chai ở bên làng bên này. Thế à? Thì có hình ảnh cũng về đây rồi, cũng khả nghi là anh Tuấn. Thì mà cô Hoa ra ngoài này bàn một nước, sau đó mình nói chuyện đi. Anh ơi, thế anh cho em xem hình ảnh đấy. Đây hình ảnh đấy. Mời cô xem nhé. Xem có đúng là anh Tuấn không? Anh ơi, thế đây đúng nhà em rồi. Đúng anh Tuấn không? Vâng, anh đấy hay mặc áo trắng đi làm lắm. Hiện tại là mấy ngày hôm nay người dân có báo về là mấy ngày hôm nay là anh ấy ở một cái
ngôi nhà cũng không phải nhà hoang nhưng ít người qua lại. Và anh ấy hàng ngày làm công việc nhặt ve chai này. Ve chai để á? kiếm sống. Sao anh lại như thế nhỉ? Anh ơi, thế em nhờ các anh hãy đưa em đến chỗ nhà em đang ở đây được không? Nhưng em chắc chắn đây là anh Tuấn không? Vâng, đây đúng rồi anh ạ. Nhưng sao anh ấy lại như vậy nhỉ? Anh ấy không về nhà mà lại ở căn nhà đó nhỉ? Vâng, Sao lại làm công việc này nữa nhỉ? em không biết là giờ anh đấy là sao lại như này, nhưng mà mình cứ đến để xem anh đấy giờ cũng Thôi đó, bây giờ tôi sẽ gọi một đồng chí công an viên, sau rồi chúng ta sẽ xuống hiện trường luôn nhé. Thôi chú ạ, không sao đâu. Anh dập việc gia đình anh giải quyết ổn thỏa rồi. Thì là anh nhiều lúc khó tính thì bà cũng em mình. Rồi anh thủ trưởng gọi để anh ra nghe điện thoại. Vâng, có việc gì? Alo, đồng chí Thảo à? Đồng chí Thảo ơi, lên văn phòng gặp tôi gặp nhé. Có một chút chuyện cần giải quyết ngay lập tức. Đồng chí lên ngay nhé. Dạ. Vâng, em sẽ lên đấy luôn ạ. Vâng. Dạ, vâng, em chào thủ trưởng. Gì ạ? Em sợ. Vâng, em cứ lên nói chuyện với cậu nhé. Anh đi đâu ấy? Anh trên cơ quan có việc nên là anh phải về cơ quan gấp. Rồi em tới đây xong việc anh quay lại anh đón. Thế giờ anh việc trên cơ quan? Rồi anh lên cơ quan có chút việc gấp ở trên thủ trưởng anh gọi. Anh sẽ xem cái hồ sơ của bên người đang báo mất tích kia để xem có liên quan gì thì anh sẽ báo cho. Vâng, em cảm ơn. Thế anh có gì anh giúp em với nhé. Vâng, tôi trả tin này. Vâng. Em chào anh nhé. Vâng, chào anh nhé. Không biết anh có liệu có giúp được gì cho em không chị? Thế anh làm ở chị ở gần đây hả chị? Hy vọng là anh giúp được em. Biết đâu anh giúp được em. Nếu anh giúp được em thì tốt quá chị. Thiếu nọ về thế là mẹ chị không làm gì với chị nữa nhỉ chị? Vâng. Từ đấy giờ em cứ áy náy, em cứ suy nghĩ suốt chị. Em sợ là ảnh hưởng đến gia đình chị. May mà chồng chị là công an nên chồng chị cũng hiểu được nên là không, chứ không em áy náy lắm. Chắc chắn đây là anh Tuấn đúng không? Vâng, chúng tôi cần biết chắc chắn thì sau đó chúng tôi sẽ xuống hiện trường. Vâng. Chắc chắn là em rồi anh ạ. Nếu vậy là tốt rồi. Hy vọng anh ấy không sao. Nhưng mà tại sao anh ấy lại tự nhiên đi làm công việc đấy nhỉ? Vâng. Lại ở căn nhà đấy mà không về nhà. Cũng ở gần đấy thôi. Lát nữa đồng chí công an lên rồi chúng ta xuống luôn nhé. Vâng, thủ trưởng ạ. Vâng, chào đồng chí Thảo nhé. Mời đồng chí công an. Tình hình là nghe người dân báo về là thấy tung tích của anh Tuấn thì tôi cũng gọi chị Hoa lên đây để xác minh. Và đây cũng có hình ảnh của người dân gửi cho chúng ta. Thì anh xem là có đúng báo cáo thủ trưởng, câu này cũng ở làng bên kia, làng bên mình em hay đi qua đấy để trinh sát đấy. Câu này cũng nhặt ve chai ở đấy. Một hôm cậu ấy rét nên là được vợ em đưa về nhà của bác em, nhà bỏ hoang, tá túc ở đấy. Thì trùng hợp thế à? Vậy thì đồng chí biết cậu này đang ở đâu đúng không? Vâng, cái cậu này đang ở nhà của bác em. Vậy thì nhà đấy bỏ hoang thì vợ chồng em trồng rau đấy mà. Rồi, vậy tốt rồi. Vậy ngay bây giờ chúng ta xuống hiện trường luôn nhé. Dạ vâng. Đi qua đi, chúng ta đi luôn. Thế chồng chị có hay phải đi công tác xa nhà không chị? Cũng thỉnh thoảng đi công tác xa nhà. Thế ở nhà một mình với lại mẹ chồng thì
Mẹ chồng có đối xử tệ với chị không? Thế thấy nhỉ? Mẹ chồng chị nghe ác nhỉ? Thế ra chồng chị mấy thì chồng chị không sao bây giờ ở? À, đây là nhà bác chị. Vâng. Trưởng ơi, nhà đây rồi trưởng ơi. Đây nhà đây. Sáng nay anh con chở chị sang đây vào làm rau. Vẫn đang nói chuyện với cậu đấy, hy vọng là cậu đấy đang ở đây. Đây rồi em. Đồng chí Hảo ơi, không phải đây là người này đấy Hảo. Vâng vâng, đây là cậu này. Đây là ai? Em Hoa đây mà, em bảo của anh. Đây là vợ em. Chào chị này. Nhà em trồng rau đây. Anh không. Em đây. Anh ơi, em Hoa đây mà. Em vợ của anh đây mà. Có cái nào cô nhận nhầm không? Anh không nhớ em à? Không, tôi không nhớ cô là ai cả. Tôi không biết cô là ai cả. Đây đúng anh đi rồi. Cô khả năng cô... Em mà, em Hoa của anh đây. Chắc cô nhận nhầm rồi cô ạ. Cô nhìn kỹ đã xem có phải cô nhận nhầm không? Không nhầm anh ạ. Em không nhầm. Em là Hoa đây mà. Anh không nhớ ra em à? Hoa à? Sao anh giờ lại ra đông nỗi này? Em là Hoa à? Ủa, thì em là Hoa à? Em là Hoa mà, là vợ của anh, sắp cưới của anh đây. Em là vợ sắp cưới của anh hả? Vâng. Thời gian vừa rồi anh đi đâu mà em tìm anh khắp nơi không thấy. Sao anh không nhớ gì hết nhỉ? Thế em tìm thấy anh em được. Có khi nào em nhận nhầm không? Không, không nhầm. Sao anh giờ lại ra như này? Anh không nhớ gì à? Anh không nhớ em à? Anh chả nhớ gì cả. Chị Hoa ơi, đây có đúng là anh Tuấn mà chồng chị đang đi tìm không? Đây đúng rồi anh ạ. Chắc chắn 100% đúng không? Có khi nào em nhận nhầm không? Không, em không nhầm. Nhưng tại sao anh ta lại không nhớ gì nhỉ? Báo cáo thủ trưởng, cậu này mấy hôm trước là lang thang nhặt ve chai, khi không hôm mưa gió là cậu ấy nằm ở cái cổng, thế là vợ em đưa về đây. Ở đây ở Tá Túc qua ngày trời mưa nào đó. Thì em cũng đang bảo là tìm lại gia đình cho cậu ấy. Thì hôm nay thủ trưởng gọi em lên thì được đúng lúc vợ cậu ta. Thì đấy, chúc mừng là hai em đã tìm thấy nhau. Thì anh ơi, anh còn nhớ anh là ai? Anh từ đâu tới không? Hiện tại giờ tôi không nhớ gì hết. Anh có nhớ đây là ai không? Không. Không nhớ gì luôn. Cậu đấy mất trí cho nên không nhớ được cái gì. Chắc anh bị sao? Không nhớ anh. Anh có một chiếc xe ô tô nữa, anh có nhớ hay không? Tôi có ô tô à? Cũng không nhớ. Cú sốc hoặc là cú sốc gì đấy nên là con ta đã bị mất trí thủ trưởng. Chị ơi, mấy ngày ở đây thì anh ta có biểu hiện gì lạ không? Không có gì lạ không? Người em không nói được. Vậy à? Chị có chắc chắn đây là anh Tuấn chồng chị không? Đây chắc chắn rồi anh ạ. Đây chắc là anh Tuấn. Anh chị ạ, em cảm ơn anh chị đã thời gian vừa qua đã chăm sóc anh Tuấn nhà em nhé. Rồi em tìm được người thân là vui rồi, thì em cứ đón cậu ấy về đi. Bây giờ cho em xin phép đón anh ấy về nhé. Anh Tuấn ơi, anh có muốn về nhà với chị Hoa đây không?
Tôi không nhớ, tôi không biết, khả năng tôi không về đâu, khả năng biết đâu em nhận nhầm người. Anh đi về. Anh không về đâu. Đi về với nhà, đi về em với mẹ đi. Em đây chắc người thân của em rồi, tìm thấy em thì cô ấy mới mừng, mới lại người nhà thì em rất đang mong em để về đoàn tụ, thì thôi em cứ theo vợ em về đi, sau này mình tìm lại ký ức, có khi em về đấy em gặp lại người thân hoặc là những cảnh gia đình thân quen, em lại tìm lại ký ức của em lại có trí nhớ lại. Anh đi về với em với mẹ nhá. Với em Diệp đang đợi anh nhà đấy. Mẹ đang đợi anh nhà. Theo tôi thì anh nên về đến đây đúng người thân của anh này. Thôi để tôi suy nghĩ một tí, em suy nghĩ một tí. Em cứ để cậu ấy bình tĩnh nhé, để cậu ấy suy nghĩ chắc chắn rồi cậu ấy sẽ quay về trở về với gia đình nhà mình. Vâng. Nhưng cũng may là tìm được anh ấy rồi anh ạ. Em vâng, này chắc mẹ ở nhà cũng vui lắm. Tìm được người thân là vui rồi em. Vâng. Chị bảo em cứ về với cô này á. Vâng, thì em cứ về đấy xem nào chị nhé. Thì có gì em cảm ơn chị trong thời gian vừa qua đã giúp đỡ em nhé. Em cảm ơn anh nhé. Em cứ về, người nhà cũng rất là đang mong em đấy. Anh đi về đi. Đi về, mẹ đang đợi ở nhà. Việc tìm kiếm Rồi khi mình cứ về đấy nhà rồi thì chúng ta hoàn thiện hồ sơ. biết đâu lại lấy lại ký ức. Anh có cái gì đây không? Tiếp gì cái áp luôn. Không có vết tích của trộm cắp hay là cướp giật gì, nhưng mà em cũng nghĩ khả năng là anh ta đã bị một cú sốc gì đấy, va đập nên là. Thì em chào anh chị nhé, em cảm ơn, để em về nhà. Quay áo của em. Em cảm ơn anh chị nhé. Ai có vấn đề gì Trong chị khóa cửa em xem tôi nhé. Chị ơi, cảm ơn chị nhé. Về Em đây. ơi, bảo cứ về nhà đi. Bảo về đến nhà mình, với người thân mình lại tìm lại được cái nhớ của mình. Vâng, em cảm ơn anh chị nhé. Em về đây. Chào chị nhé. Đồng chí Thảo ơi, thì anh Tuấn đây cũng về với chị Hoa rồi, hy vọng là một ngày gần nhất anh ấy sẽ nhớ lại. Thì thôi vụ án này mình cũng hoàn thiện hồ sơ, kết thúc vụ án này ở đây. Còn chiếc xe ô tô thì chắc là vẫn đều trụ sở thôi. Đợi khi nào anh ấy khôi phục lại trí nhớ thì cũng có lẽ chúng ta sẽ may trả lại. Thế em là mình cứ theo dõi anh Tuấn này, khi nào anh ta tỉnh mình lấy lời khai và bàn giao lại chiếc xe cho anh để kết thúc vụ án. Được. Ok, cảm ơn đồng chí nhé. Bây giờ thì đồng chí cứ ở nhà đi, tôi về trụ sở có chút việc cần giải quyết gấp nhé. Dạ vâng, thì cũng đến giờ nghỉ rồi, tôi chào đồng chí nhé. Vâng. Nhà mình ở đâu rồi? Đi thẳng ngõ này lên. Đấy, không nhớ gì nữa. Thế anh có mẹ nữa? Anh có mẹ và em gái. Em gái nhá. Vâng. Em tên Diệp, anh nhớ không? Mẹ anh sống như mình. Vâng. Đi này.
anh. Nhà mình đây không mà. Nhà mình đây cơ mà. Đây phải nhà anh không? Phải. Nhà mình đây mà đi. Nhưng mà anh đi qua cái ngôi nhà này rồi ấy. Anh đi qua rồi. Đi vào nhà, em sẽ vào nhà. Thôi nhà nó sợ. Đi. Không sợ đâu. Có em đây rồi. Đi. Đi ở nhà mình thôi. Đi. Em sẽ vào. Tôi lên vào. Nhà mình đây mà, có mẹ ở trong này rồi anh. Mẹ anh không phải. Em vào sợ lắm. Cứ đi vào trong này với em. Thôi để anh về nhà kia. Không, em không cho anh về nữa. Anh đi vào đây với em. Thôi để anh về nhà kia. Không. Anh vào. Anh đi vào đây với em đi. Bây giờ anh không nhớ gì đến đi vào đây với em. Anh đi vào nhà. Nhà mình đi đây hả? Đi vào nhà. Anh nhà mình đây mà anh nhớ không? Hả? Anh còn nhớ năm nữa. Anh không nhớ gì hết này. Nhà mình đây à? Nhà anh đấy. Anh có anh còn một cái nhà dưới kia cơ. Mai em dẫn anh xuống nhé. Vậy nhà đâu nữa? Nhà riêng của anh. Em với anh từng ở tại đấy đó. Mai em dẫn anh xuống nhé. Đi vào nhà đi, để em gọi bác. Mẹ anh à? Ừ. Mẹ anh đấy. Mẹ anh đâu? Đây đi vào đây em gọi. Đây anh ngồi ăn. Đây để bác đi. Để bác. Đi anh ngồi đây. Anh ngồi đây nhá. Nhà anh đây. Anh ngồi đây để em đi em gọi bác nhá. Nhà anh đây à? Vâng. Hoàng ơi. Mình chả nhớ gì hết này. Hoàng ơi. Đừng có về con. Vừa về. Vâng, sao ta? Con đi đâu mà hai con đi về? Mẹ đi tìm con mấy ngày hôm nay con mới về, con đi đâu đấy? Hả? Mẹ anh đấy anh ạ. Hả? Đấy là mẹ anh đấy. Con đi đâu mấy ngày nay giờ con mới về? Hả? Bác. Mẹ đi tìm con suốt nửa tháng nay rồi giờ con đi đâu mà hôm nay con mới về? Bác là mẹ con à? Ừ, thì mẹ chẳng là mẹ của con thì của mẹ của ai? Thế con có làm sao không? Chết rồi. Đầu làm sao đây, bị thương, bị đau, ngã ở đâu ấy con? Con không sao đâu mẹ. Bác ơi, anh ấy mất trí nhớ rồi không? Đấy, thế thì nào nó không nhận được mẹ. Con nhìn kỹ đây xem có phải mẹ của con. Mẹ là mẹ của con đấy, con không nhìn nhận ra mẹ. Con không đâu. Rồi, con anh nói không nhớ gì đâu. Chắc là bị người ta đánh vào đầu nên là giờ cũng mất trí nhớ rồi. Con trời mẹ quá. Mẹ đi tìm con nửa tháng nay rồi, hôm nay con đi về rồi con lại không nhận được mẹ. Giờ con lại ra nông nỗi này nó khổ không? Giờ con lại không thể nhận được mẹ của con nữa. Đây là hoa người yêu của con đây này, sắp cưới đây này. Anh không nhớ không? Con không nhớ à? Con không đâu. Tôi về được cái này là mừng rồi con ạ. Vâng. Tôi mới đi tìm thấy về cái này là mừng rồi thì tôi làm một ngày hai đến nay hai con mình đưa nó đi khám xem nào. Thôi để anh ấy làm quen với
nhà mình đấy chắc kiểu gì là anh ấy cũng nhanh phục phục bác ạ. Bây giờ già về đấy là cửa nhà mình như thế này giờ cứ ngơ ngác này không nhận được ra. Thân quá chắc là bị nó đánh đau quá nên giờ mất trí nhớ. Thế ngày xưa là anh ở đây à? Còn ở đây suốt từ bé đến giờ đấy thì không nhớ không nhận được nhà mình nữa. Thế người ta tìm thấy Tuấn ở đâu hả con? Tìm ở trong nhà mang bác. Ở trong nhà mang đấy thì cũng có một chị bị câm. Thế á? Chị ấy giúp đỡ anh Tuấn. Quá. Chắc là nó bắt vào đấy nó nhốt ở đấy, hai đứa ở đấy. Không bác ạ, nhà đấy của cái chị câm đấy. Vâng, chắc là chị ấy thấy anh Tuấn lang thang nhiều, chị ấy bảo anh ấy về đấy chắc là ăn uống sao ấy. Thế á? Thế may là được. Thế thì đánh phải con này đi tìm cái chị đấy xong là cảm ơn người ta. Vâng, hôm nào cho con xuống xong rồi con cảm ơn chị đấy. Vâng. Thế nhà mình còn đang này không hả? Nhà mình vẫn còn em Diệp nhà con này con không nhớ à? Diệp à? Vẫn còn là em gái con tên là Diệp con không nhớ à? Chắc em không nhớ rồi bác. Bây giờ cho em nó đi tìm con mấy ngày hôm nay không thấy. Thế giờ Diệp đi đâu rồi? Nó đi làm rồi. Để mẹ điện mẹ báo cho nó yên tâm nhé. Bác điện cho Diệp cái xem này. Diệp nó cũng lo. Sao anh chả có ký ức gì về ngôi nhà này? Bây giờ anh chắc anh không nhớ đâu thôi. Cứ tạm nghỉ thời gian anh ạ. Xong rồi anh không nhớ nhé. Alo Diệp à? Con đang đi làm ở đâu? Mình đang làm. Mẹ đang điện báo tin cho con là anh Tuấn con về rồi nhé. Vừa về xong. Thế con đi làm xong rồi thu xếp về sớm nhé. Chào con nhé. Đấy em nó mong con lắm, nó đi tìm con suốt đấy mà không thấy. Nó bảo là nếu mà biết tin gì về anh Tuấn thì báo cho con ngay. Giờ mẹ phải báo cho nó ngay. Thế Diệp đấy là có chồng chưa? Chưa, nó vẫn em con nó vẫn ở nhà, nó đã lấy chồng đâu. Chưa lấy chồng? Chưa. Cái đầu con còn là có đau chỗ nào không? Con không. Không đau ở chỗ nào chứ? Con giờ con cũng khỏe mạnh rồi nhưng mà mỗi tội là không nhớ gì thôi. Thế thế dần dần là con cứ để một vài ngày nữa xem là con cái trí nhớ của con như thế nào. Nếu mà con không nhớ được ra thì là đưa hai mẹ con thì đưa Tuấn lên viện khám xem nào. Thế con tên là con tên là Tuấn. Con tên là Tuấn mà. Đấy con nhớ con tên là Tuấn là đấy. Thế con đang nhớ dần rồi đấy. Thế cứ về đây ở đây xong mẹ chăm sóc, mẹ chăm sóc con, thế là con có người chăm sóc rồi con bây giờ ổn định, con nó dần dần có khi con nhớ ra đấy. Bây giờ anh cứ ở đây nhá, không đi đâu nhá. Thấy chưa? Thì anh ngày xưa là con làm nghề gì? Ngày xưa con làm việc kỹ sư đây, giấy tờ sổ sách của con này. Đây này con nhìn con nhìn cái này con nhớ con làm bên công trình xây dựng đây. Giấy tờ sổ sách của con đây bao nhiêu công trình, bao nhiêu lúc con đi vắng nhà, bao nhiêu người ta điện đến, người ta cần chữ ký của con mà con không có nhà đấy. Bao nhiêu hóa đơn giấy tờ sổ sách đấy. Xin giám đốc, giám đốc à? Đấy. Một ngày làm bao nhiêu cuộc điện đến để lấy chữ ký của con mà con đi nhà. Ơi, bác lấy cho anh xem công trình anh đang làm này. Công trình anh đang thi công này, anh nhớ không? Đấy, con nhìn này con còn nhớ lại xong con có nhớ không? Con nhớ được gì không? Đấy. Đấy, bao nhiêu công trình con làm không? Ơi, để cho bác kia xem cái bao cái là gì nhé. Xem bao cái này là gì vậy? Không có gì đâu. Không cứ để em xem. Đây là ba chỗ mà.
đây. Con cầm ở đây thôi. Cái công trình của con đang làm này con mới nhớ bao gì đấy ở đó. Bác ơi, toàn lon nhựa thôi. Chắc là anh đi nhặt chai nhựa. Đây, quần áo rách này. Con đi nhặt ve chai để con bán lấy tiền. Quần áo rách này đâu đây? Con chai một quá với từng đường làm giám đốc mà bây giờ lại đi nhặt ve chai khổ không. Chắc anh không nhớ gì bác ạ. Nên là anh mới phải đi kiếm ăn cho mấy ngày. Khổ thân anh đấy. Khổ quá. Bây giờ về thì Bây giờ anh muốn đi đâu nhá? Thấy chưa? Cứ ở đây có em với mẹ anh chăm sóc anh. Bây giờ con cứ ở nhà con nghỉ ngơi, con không phải đi đâu nữa nhé. Có mẹ với lại Hoa lo cho con nhé. Con không phải đi nhặt những mấy cái đồ kia nữa. Con trai